Hóa chất nhiều quá. Không phải hóa chất chết còn bắt chết bị phân lớn cũng chết luôn chứ. Hồi bé Bây giờ đây không còn con đỉa này, không biết đâu nhưng mà mất giống lạ vậy. Mất giống đấy. Đỉa mất giống. Có con muỗi nó tồn tại do ấy đấy, do hóa chất đấy. Tôi cho là do phân kali, nó sót phân thuốc cỏ. Vâng. Thế thì thảo nào người ung thư nhiều.